Có một khoảnh khắc rất nhỏ mà hầu hết chúng ta đều trải qua. Đó là lúc cầm điện thoại lên, lúc 11 giờ đêm, mắt díp lại, cơ thể rã rời, nhưng ngón tay vẫn cố bấm vào ứng dụng học ngoại ngữ hay vuốt app tập thể dục. Bạn làm thế không phải vì khao khát tri thức hay muốn rèn sức khỏe giữa đêm. Bạn làm thế để giữ cho một ngọn lửa nhỏ biểu tượng trên màn hình không bị tắt, để bảo vệ chuỗi ngày liên tiếp. Khi ngọn lửa đó sáng lên, bạn mỉm cười, tự nhủ rằng mình thật kỷ luật. Nhưng sự thật lạnh lùng, đó không phải kỷ luật của bạn. Đó là hệ thống cài vào tay bạn một cái roi, rồi thuyết phục bạn tự đánh mình tiến lên mà họ không tốn lời thúc ép hay một đồng trả lương. Chào mừng bạn đến quyền lực đáng sợ nhất thời đại này. Quyền lực biến sự bóc lột thành trò chơi, biến người dùng thành kẻ tự cày thuê. Trong quá khứ, nếu công ty muốn bạn nộp dữ liệu mỗi ngày hay liên tục tiêu tiền, họ phải quảng cáo dồn dập hoặc vung tiền giảm giá đẫm máu. Bây giờ hệ thống hacker đã tìm ra công cụ thao túng tàn nhẫn và rẻ tiền hơn vạn lần. Điểm thưởng, hạng thành viên và chuỗi streak. Bạn nghĩ chiếc thẻ bạc ở quán cà phê hay huy hiệu kim cương lấp lánh trên trang mua sắm là phần thưởng tri ân bạn sao? Không hề. Đó là một bản án chung thân được gói trong giấy quà tặng. Một khi chạm đến nhãn danh thành viên vàng, toàn bộ hành vi tiêu dùng của bạn sẽ bị bẻ cong. Bạn sẽ không uống ở quán khác, kể cả khi nó ngon và gần nhà hơn, chỉ vì sợ lãng phí điểm tích lũy. Bạn cố mua thêm món đồ không hề cần chỉ để đủ doanh số giữ hạng thẻ năm sau. Hệ thống không khóa cửa nhốt bạn. Nó thả vào đầu bạn chiếc vương miện ảo cực kỳ chật chội. Từ đó, nỗi sợ lớn nhất không phải mất tự do, mà là sợ bị giáng cấp. Kỹ nghệ thao túng tinh vi nhất nằm ở chỗ. Thay vì đe dọa bằng hình phạt, hệ thống khiến bạn run rẩy sợ hãi trước viễn cảnh bị tước đi một danh dự ảo, danh hiệu mà trước khi tải app, bạn thậm chí chẳng biết nó tồn tại. Nhưng tàn bạo nhất chắc chắn là cơ chế streak, chuỗi ngày liên tiếp. Streak luôn được tung hô là công cụ rèn thói quen tốt, nhưng dưới góc độ hành vi, streak là cách tước đoạt tàn bạo nhất quyền là một con người bình thường. Con người sinh học có lúc ốm đau, có những ngày chán nản, có lúc chỉ muốn nằm thả trôi mọi thứ. Nhưng máy đếm chuỗi vô tri thì mù lòa trước những sự thật đó. Khi bạn có chuỗi thành tích hàng trăm ngày, thứ trói buộc bạn đăng nhập app mỗi sáng không còn là niềm vui. Đó là chi phí chìm. Bạn ám ảnh việc mình đã đầu tư quá nhiều công sức thời gian nên chẳng dám dừng lại. Bạn trở thành con tin ngoan ngoãn cho quá khứ của chính mình. Lúc này, việc nộp dữ liệu mất đi tính giao dịch sòng phẳng. Nó biến thành một nhiệm vụ vinh quang. Bạn thành cỗ máy tự bóc lột năng suất, tự cống nạp thời gian với trạng thái cực kỳ tự hào. Bạn khoe chuỗi ngàn ngày lên mạng xã hội như chiến binh tự hào khoe sẹo. Mà quên mất rằng những kẻ thực sự hưởng lợi từ vòng lặp kỷ luật thép này là những kỹ sư đang nhìn vào biểu đồ giữ chân người dùng trong trụ sở lạnh lẽo của công ty. Trong kỷ nguyên thao túng bằng thứ hạng, những sợi xiềng xích được đánh bóng bằng ngôi sao điểm thưởng. Nô lệ của nền tảng thương mại hiện đại không bị còng tay gục mặt xuống bàn làm việc. Nô lệ của kỷ nguyên này là những người vừa hăm hở cày cuốc, vừa cười rạng rỡ, nhận một cái huy hiệu kỹ thuật số, không đổi lấy được một bữa ăn thật. Hành động phản kháng lớn nhất cho cạm bẫy này chính là năng lực tự tay mình đập vỡ chuỗi liên tiếp, là khả năng sáng mở mắt ra, nhìn vào ngọn lửa đếm ngược trên màn hình, mỉm cười, nhấn nút tắt màn hình và quay lưng ngủ thêm. Là khả năng bước vào quán nước xa lạ, nhẹ nhõm chấp nhận chuyện mất đi danh hiệu thẻ vàng ở thương hiệu quen. Tự phá vỡ một chuỗi streak không phải là dấu hiệu lười biếng. Đó là lời tuyên ngôn mạnh mẽ nhắc nhở hệ thống rằng bạn là con người, bạn có quyền mệt mỏi và giá trị danh dự của bạn chắc chắn không phụ thuộc vào bảng đếm số. Kỷ luật thực sự không phải là ngoan ngoãn phục vụ một giao diện rực màu. Kỷ luật thực sự đôi khi linh định từ chối một cơn nghiện mang tên thành tích